Bước vào căn hộ của Minh, bạn sẽ thấy một chiếc chìa khóa xe Honda Civic đời 2016 được treo trên một chiếc móc cạnh cửa, một cái nồi nấu chậm có đồ nướng bên trong và một tài khoản chứng khoán mà anh ấy chưa đăng nhập kể từ khi được tăng mức đầu tư định kỳ vào năm ngoái. Một chiếc ghế sofa của anh ấy vẫn ổn. Tivi thì không mới, có một túi gạo ăn dở trên quầy và một tờ lịch trên tủ lạnh ghi tăng tiết kiệm cộng 1% vào ngày đầu tiên mỗi năm từ 2019. Bước vào nhà của Đức, điều đầu tiên bạn thấy là một chiếc máy pha cà phê gần 50 triệu vẫn còn nguyên trong hộp. Một món đồ mua trong đợt sale mà anh ấy chưa kịp dùng đến. Có thêm một chồng hàng hoàn từ Shopee ở cạnh cửa, vài thông báo trên app chứng khoán trên điện thoại và một hóa đơn gửi xe 200.000 trên một ngày ở trung tâm vì bãi 50.000 cách đó 5 phút đi bộ. Đức định kiểm tra số dư tài khoản thẻ tín dụng từ mấy tháng trước rồi. Anh ấy cũng hơi sợ. Cùng một thành phố, cùng một công việc, mức lương thì gần như nhau nên sự chênh lệch không thể giải thích bằng thu nhập. Minh có khoảng 8 tỷ đầu tư ở tuổi 36, Đức thì chỉ có khoảng 260 triệu và khoản trả góp xe gần 18 triệu trên một tháng. Anh ấy luôn tự nhủ với mình rằng sẽ không hối hận mỗi khi lên xe. Mà này, đây không phải là một câu chuyện về thu nhập, đây là một câu chuyện về 10 thói quen sẽ không hề hào nhoáng và cũng không hề hấp dẫn đến mức hầu hết mọi người đều bỏ qua chúng trong khi chờ đợi một thứ đột phá nào đó. Tôi tên là Quý và tôi đã dành quá nhiều thời gian để tìm hiểu vì sao có người thoát khỏi vòng xoáy tài chính, còn có người thì lại mắc kẹt đến tận tuổi già. Nếu bạn từng nhìn vào tài khoản ngân hàng vào cuối tháng, không có biến cố gì xảy ra nhưng vẫn cảm thấy tiền của mình đang biến mất, hãy nhấn theo dõi tôi vì hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm ra nó. Trước khi đi vào danh sách, hãy cùng tôi bàn về lời nói dối mà truyền thông tài chính đang bán cho bạn, thứ đang khiến nhiều người mất đi hàng chục năm cuộc đời. Và lời nói dối đó là bạn chưa giàu vì bạn chưa tìm đúng cơ hội, đúng khoản đầu tư, đúng thời điểm, như thể ngoài kia luôn có một kèo ngon mà bạn chưa từng biết. Các nghiên cứu cho thấy phần lớn người giàu không hề thừa kế tài sản, không kiếm quá cao và họ mất gần 30 năm. Điều này không có nghĩa vì họ là thiên tài, mà vì họ làm những việc đơn giản lặp đi lặp lại trong một thời gian dài để lãi kép làm phần việc còn lại cho họ. Và thói quen đầu tiên đó là tự động hóa việc tiết kiệm trước khi bạn kịp suy nghĩ về nó. Bà Lan từng là một nhân viên văn phòng bình thường. Vào năm 2003, bà bắt đầu mua một ít cổ phiếu đều đặn, thiết lập chế độ tái đầu tư tự động và gần như không động vào nó nữa. Bà sống rất giản dị, không một chiếc xe sang, không tiêu xài phô trương. Sau hơn 20 năm, khoản đầu tư nhỏ ban đầu đã tăng lên thành một tài sản lớn. Điều này không có nghĩa là bà giỏi chọn cổ phiếu, mà vì bà kiên trì để thời gian làm việc thay cho mình. Điểm quan trọng ở đây không nằm ở con số, mà là cách nó được tạo ra. Dữ liệu cho thấy việc tiết kiệm tự động hóa, tỷ lệ duy trì luôn cao hơn rất nhiều so với việc bạn phải tự quyết định mỗi tháng. Bởi vì mỗi lần bạn phải chọn tiêu ngay bây giờ hay là để dành cho 20 hoặc 30 năm sau, não của bạn gần như luôn sẽ chọn vào hiện tại. Cái giá của sự chọn lựa mỗi tháng đó là rất đắt, chỉ cần chênh lệch vài triệu mỗi năm. Nhưng nếu đều đặn đầu tư trong 20 đến 30 năm, nó có thể tạo ra hàng tỷ đồng cho bạn. Không phải vì bạn đầu tư giỏi hơn, mà vì bạn không cần phải suy nghĩ mỗi tháng. Một nghiên cứu cho thấy con người cần một mức lợi ích cực lớn chỉ để trì hoãn sự thỏa mãn trong ngắn hạn. Bạn sẽ không thể thắng điều đó bằng ý chí của mình được. Vì vậy, tốt nhất là bạn đừng cố chấp làm gì. Hãy thiết lập chuyển tiền tự động ngay khi nhận lương. Điều này sẽ có nghĩa là tiền sẽ biến mất trước khi bạn kịp tiêu chúng. Và khi bạn làm đúng, bạn sẽ có một cảm giác rất lạ. Bạn sẽ không thấy mình phải hy sinh gì sau mỗi tháng, nhưng số tiền bạn vẫn đang tăng lên. Thói quen thứ hai đó là lái một chiếc xe đã trả hết nợ. Và điều này trông có vẻ hơi quê một chút. Ở Việt Nam thì một số chiếc xe trả góp thường rơi vào khoảng 12 đến 20 triệu đồng mỗi tháng. Nghe thì có vẻ ổn vì chia nhỏ chúng ra, nhưng trên thực tế thì thời gian bạn vay càng dài, tổng số tiền bạn phải trả thì càng cao. Giá xe thì giảm rất nhanh sau vài năm. Đến một thời điểm nào đó thì bạn sẽ rơi vào một tình huống như sau: nợ nhiều hơn giá trị của xe. Và trong hoàn cảnh đó thì nhiều người chọn giải quyết bằng
bằng cách họ đổi xe mới, gộp nợ cũ vào các khoản vay mới và vòng lặp này cứ thế bắt đầu lại. Lúc này thì chiếc xe không còn là phương tiện của bạn nữa, nó là một bản sắc, nó là sĩ diện và nó cho bạn cảm giác thành công hơn. Nhưng cái giá của bạn phải trả đó là mỗi tháng bạn phải trả tiền cho cảm giác đó. Nếu lấy 15 triệu trên một tháng đó đi đầu tư đều đặn trong 20 đến 30 năm, nó sẽ có thể trở thành vài tỷ đồng. Thay vào đó thì đa số mọi người đều chọn một chiếc xe mới, option đầy đủ và cảm giác tốt hơn ngay lập tức. Một phần đó cũng là sĩ diện. Và theo ý của tôi, trả góp xe đắt tiền là biểu tượng giàu giả đắt nhất và phần lớn những người trả tiền cho nó thực ra không đủ khả năng. Nếu có đủ khả năng thì chỉ một số ít mà thôi. Thói quen thứ ba đó là nấu ăn ở nhà, như thể tương lai của bạn phụ thuộc vào nó. Giờ thì bạn hãy nhìn lại Minh và Đức. Tôi sẽ lấy một ví dụ ở đây. Minh thì nấu ăn vài lần mỗi tuần, đi chợ khoảng 2 đến 3 triệu đồng trên một tuần, ăn chủ yếu ở nhà. Đức thì thường xuyên đặt GrabFood 3 đến 4 lần trên một tuần, ăn ngoài cuối tuần. Anh ấy cũng đi ăn trưa bên ngoài vì không có thời gian. Kết quả là mỗi tháng Đức chỉ chi khoảng 12 đến 15 triệu đồng trên một tháng cho ăn uống. Minh thì chi khoảng 6 đến 7 triệu đồng, chênh lệch khoảng 7 triệu đồng trên một tháng đó. Nếu số tiền đó được đem đi đầu tư đều đặn trong 20 đến 25 năm, nó có thể sẽ trở thành vài tỷ đồng. Không phải vì từ quyết định lớn mà chỉ là từ những bữa ăn mà thôi. Điều đáng nói là không ai nghĩ đây là quyết định tài chính, nó chỉ là những bữa ăn mà thôi. Ăn đi, có gì đâu. Lâu lâu một lần thì tôi sẽ không bàn cãi gì cả, nhưng khi bạn lặp lại chúng hàng ngàn lần trong một thời gian ngắn, nó sẽ trở thành một trong những đòn bẩy lớn nhất mà bạn đang mắc phải. Những người tích lũy tốt thường có tỷ lệ ăn ở nhà nhiều hơn đi ăn ngoài, còn số đông ngoài kia thì ngược lại. Thói quen thứ tư đó là mua nhà thấp hơn khả năng vay. Ngân hàng không quan tâm bạn sống thoải mái hay là không, họ chỉ quan tâm bạn có trả được khoản nợ hàng tháng hay không. Hai con số ví dụ sau đây sẽ hoàn toàn khác nhau. Một gia đình thu nhập khoảng 30 triệu trên một tháng, nếu họ chi 35% cho nhà, điều đó đồng nghĩa là 10 đến 11 triệu đồng, và nếu họ giữ ở mức 25%, đồng nghĩa với 7 đến 8 triệu đồng mà thôi. Chênh lệch khoảng 3 đến 4 triệu đồng trên một tháng. Nghe thì có vẻ nhỏ, nhưng trong 20 đến 30 năm, số tiền đó có thể thành vài tỷ đồng nếu bạn đem đi đầu tư. Và thêm một lần nữa, không phải là do họ đầu tư giỏi hơn, mà là do họ chọn căn nhà vừa đủ thay vì đẹp nhất có thể. Những người tích lũy tốt thường sống ở những nơi họ không phải là người giàu nhất. Họ chọn nhà khiến họ vẫn còn dư tiền. Ngược lại thì nhiều người ở nhà rất đẹp, nhưng gần như là họ sẽ không còn gì sau đó. Ngôi nhà sẽ trở thành gánh nặng đối với họ, không phải là tài sản. Và khi bạn làm đúng, cảm giác rất rõ ràng ở đây. Xe hỏng thì đồng nghĩa bạn dễ dàng sửa được. Đồ đạc hư thì có thể thay chúng một cách đơn giản. Bạn sẽ không cần lo tháng này có chuyện gì xảy ra hay không. Đó mới là an toàn tài chính thực sự. Không phải vì một căn bếp đẹp, cũng không phải là vì nội thất xịn. Và nói đến đây thì có thể bạn sẽ nghĩ, Quý à, nấu ăn, sống đơn giản, mua nhà vừa phải, nghe có giống những lời người khác nói ngoài kia không chứ? Điều đó là đúng. Tôi không nói là những kiến thức này mới, nhưng vấn đề là đa số mọi người không làm. Rất nhiều người thà tiêu hết tiền hoặc chi tiêu nhiều hơn thu nhập. Điều này không có nghĩa là họ không biết, mà vì có quá nhiều thứ khiến việc tiêu tiền trở nên hợp lý hơn hiện tại đối với họ. Điều này cũng không trách được họ nhiều, mà vì có cả một hệ thống được thiết kế để khiến việc tiêu tiền trở nên hợp lý hơn. Và thói quen thứ 5 là nơi điều đó được tiết lộ rõ nhất. Đó là theo dõi từng đồng tiền như thể nó có nơi tốt hơn để được dùng. Rất nhiều người nói họ có lập kế hoạch chi tiêu, nhưng trên thực tế thì họ đặt ra một con số chi vượt và cảm thấy tội lỗi, rồi họ lại lặp lại điều đó. Đó không phải là quản lý tiền đâu anh bạn. Đó chỉ là một cảm giác tội lỗi sau khi bạn tiêu xong. Theo dõi chi tiêu không phải là để cấm bạn tiêu, mà là để bạn biết tiền của mình đang đi đâu. Và khi bạn nhìn kỹ chúng, bạn sẽ thấy 2 đến 3 triệu đồng mỗi tháng cho các app đăng ký, và vài triệu đồng bạn chi linh tinh không còn nhớ nổi nữa. Phí ngân hàng, phí dịch vụ bạn không để ý. Tiền không biến mất, nó đang rò rỉ từng chút một ra khỏi ví của bạn. Bạn không thể đưa ra quyết định tài chính tốt nếu bạn không nhìn rõ dữ liệu chi tiêu của mình. Và hầu hết mọi người chỉ nhận ra một điều: cuối tháng lại hết tiền.
nhưng họ sẽ không biết vì sao họ hết tiền. Đó là lý do tôi nói với bạn rằng theo dõi chi tiêu sẽ trả lời câu hỏi đó. Hãy làm điều đó đi. Thói quen thứ 6 đó là đầu tư phần thu nhập được tăng lên trước khi lối sống của bạn kịp tăng theo. Giả sử bạn được tăng thêm 3 đến 5 triệu đồng trên một tháng đi. Trong vòng vài tháng, số tiền đó sẽ biến thành đi ăn ngoài nhiều hơn, nâng cấp chỗ ở mới và thêm vài tiện nghi nhỏ nhặt đối với bạn. Và thậm chí bạn cũng không nhận ra chúng đâu. Điều này tôi gọi là thích nghi. Hãy nhớ lại lần đầu tiên bạn tiêu 500k cho một bữa ăn thì bạn thấy nó đặc biệt. Lần thứ 10 thì sẽ trở nên rất bình thường. Có nghĩa là mức sống mới nhanh chóng trở thành mặc định đối với bạn. Một giải pháp đơn giản ở đây là ngay khi bạn biết mình được tăng lương hoặc là tăng thu nhập, hãy tăng luôn số tiền đầu tư tự động mỗi tháng cho bạn trước khi bạn kịp tiêu nó. Nếu bạn đầu tư đều đặn phần tăng thêm đó trong nhiều năm, nó có thể sẽ tạo ra cho bạn một khoản tài sản lớn, không phải vì bạn kiếm nhiều hơn mà vì bạn giữ lại được phần tăng đó. Sự khác biệt sẽ nằm ở một điều rất nhỏ ở đây thôi. Bạn sẽ thông báo cho tài khoản đầu tư trước hay là lối sống của bạn trước. Năm ngoái Đức được tăng thêm vài triệu mỗi tháng. Anh ấy nâng cấp chỗ gửi xe, bắt đầu ăn trưa ngoài mỗi ngày và đăng ký thêm vài dịch vụ xem phim rồi quên hủy. Điều đó có nghĩa là thu nhập anh ta tăng nhưng tỷ lệ tiết kiệm không đổi. Chỉ là cuộc sống của anh ta trở nên đắt đỏ hơn một chút mà thôi. Minh thì cũng được tăng lương tương tự, nhưng trước khi nhận lương mới, anh cũng tăng lương khoản đầu tư định kỳ thêm vài triệu đồng. Có nghĩa là anh cũng không cảm thấy khác biệt, nhưng tài khoản đầu tư của anh ta thì có. Thói quen thứ 7 đó là đầu tư đơn giản và không làm gì thêm. Nghe thì có vẻ nhàm chán, nhưng đó lại là thứ đánh bại phần lớn mọi chiến lược phức tạp mà bạn đang nghĩ ra. Chỉ cần bạn mua đều đặn các quỹ lớn hoặc là cổ phiếu nền tảng, tự động hóa và giữ chúng trong lâu dài. Điều gì sẽ xảy ra nếu bạn cố thông minh hơn, mua bán liên tục, nghe tin tức, chạy theo các cơ hội xuất hiện? Kết quả thường thì sẽ kém hơn thị trường. Ngay cả những người chuyên nghiệp có kinh nghiệm cũng rất khó thắng thị trường một cách ổn định. Một sự thật khó chịu mà bạn sẽ không muốn nghe, đó là không phải bạn thiếu thông tin, mà là bạn đang làm quá nhiều thứ. Chiến lược hiệu quả nhất lại rất đơn giản nhất, đó là đầu tư đều đặn, không can thiệp và để thời gian làm việc thay cho bạn. Nghe thì có vẻ nhàm chán. Nhàm chán không phải là điểm yếu, nó là một chiến lược bạn có thể tận dụng. Thói quen thứ 8 đó là có quỹ dự phòng, như thể chắc chắn sẽ có chuyện xảy ra với bạn trong tương lai, và nó sẽ xảy ra với bạn trong các tình trạng ví dụ như sau: xe hỏng, ốm đau, mất việc và có một sự cố bất ngờ nào khác cần tiền gấp. Quỹ dự phòng đó không phải để bạn đầu tư sinh lời cao, không ai khoe nó cả, nhưng nó là thứ giữ cho bạn không bị sụp đổ khi có một vấn đề bất ngờ xảy đến. Rất nhiều người không có sẵn vài triệu khi cần gấp và phải dùng thẻ tín dụng hoặc là vay nóng bên ngoài. Một sự cố nhỏ thì đồng nghĩa với thành gánh nặng lớn. Bạn sẽ không thể vừa xử lý khủng hoảng liên tục và vừa tích lũy tài sản ổn định được. Khủng hoảng sẽ ăn hết phần bạn đang cố xây lên. Vì vậy, hãy có một khoản tiền dự phòng cho mình. Thói quen thứ 9 đó là bỏ qua những cơ hội có vẻ hấp dẫn. Rất nhiều người đang thử lướt sóng, buôn bán liên tục và theo các kèo ngon, và đa phần trong số họ thì thua. Tôi nói thẳng ra là đó không phải vì họ ngu, mà vì xác suất vốn đã thấp rồi. Các cơ hội kiểu này luôn có một điểm chung, đó là câu chuyện rất hấp dẫn, lợi nhuận nghe thì rất lớn và rủi ro thì ít được nhắc đến hơn. Con người luôn có xu hướng tin vào có thể thắng lớn nhanh chóng, và mạng xã hội càng làm điều này trở nên mạnh mẽ hơn. Khi họ chỉ cho bạn thấy người thắng, họ sẽ không cho bạn thấy số đông đang thua. Một nguyên tắc rất đơn giản ở đây: nếu ai đó quá hào hứng đưa cho bạn một cơ hội sinh lời nào đó, hãy cẩn trọng tương ứng với điều đó. Điều tôi muốn nói với bạn là xây dựng tài sản thực sự rất chán nếu không muốn kể ra. Nếu nó nghe quá hấp dẫn thì thường đó là dấu hiệu bạn nên cân nhắc và nên tránh. Trong khi đó thì những thứ thực sự hiệu quả, không quảng cáo, không hấp dẫn nhưng lặp lại ổn định qua nhiều năm. Nguyên tắc rất đơn giản: càng hấp dẫn thì đồng nghĩa với bạn cần càng nghi ngờ, càng nhàm chán thì bạn càng đáng tin. Thói quen thứ 10 đó là chờ đợi 72 giờ trước khi bạn quyết định mua bất cứ thứ gì lớn.
Mỗi tháng nhiều người tiêu vài triệu cho những thứ bốc đồng và phần lớn mọi người đều từng mua xong rồi hối hận. Vấn đề là bạn không nhớ 10 món mua sai, bạn chỉ nhớ một món rõ nhất mà thôi. Và cảm xúc mua hàng của bạn có thời gian phân rã, lúc đêm thì rất muốn và sau 1 đến 3 ngày thì gần như không còn nữa. Một giải pháp rất đơn giản ở đây, đó là bạn không cần nói không mua, chỉ cần nói để 3 ngày nữa xem sao. Phần lớn các quyết định sẽ tự biến mất mà bạn sẽ không cần phải đấu tranh tư tưởng của mình. Chỉ cần bạn giảm một phần chi tiêu bốc đồng mỗi tháng, số tiền tiết kiệm mỗi tháng có thể tăng lên vài triệu đồng. Và nếu bạn đầu tư đều đặn trong nhiều năm với số tiền đó, nó có thể sẽ thành một khoản rất lớn chỉ từ việc chờ đợi mà thôi. Hãy quay lại câu chuyện ban đầu ở đây nhé. Minh 36 tuổi, có tài sản tích lũy lớn, xe thì đã trả hết nợ, chi tiêu rất đơn giản và gần như anh ta không nghĩ nhiều về tiền mỗi ngày. Tôi không nói là anh ấy rất giàu, nhưng với cái đà này thì tương lai gần như đã được định hình ở đây rồi. Thế là đến khoảng 50 đến 55 tuổi, Minh đã có thể đạt vài chục tỷ đồng trong tài khoản. Không cần đổi nghề, cũng không cần một bước ngoặt lớn nào cả. Chỉ cần tiếp tục 10 việc đơn giản và để thời gian làm phần việc còn lại cho bạn. Đức thì cũng 36 tuổi, tài sản tích lũy thì thấp, xe thì cũng đang nợ nhiều hơn giá trị, tài khoản đầu tư lên xuống thất thường. Anh ấy không phải người kém, anh ấy cũng không phải là người vô trách nhiệm. Anh ta chỉ đang ưu tiên cảm giác hiện tại thay vì kết quả dài hạn, một thứ mà nhiều người đang mắc phải. Khoảng cách giữa hai người ban đầu gần như là không có, giờ thì đã thành một khoảng cách rất lớn. Và điều đáng chú ý là khoảng cách đó tiếp tục nới rộng theo thời gian. Những thói quen tôi đã nói này không nhằm bắt bạn phải sống kham khổ, cũng không phải để tiết kiệm từng đồng. Chúng ta đang bảo vệ một thứ quan trọng hơn, đó là khả năng chịu đựng cuộc sống của bạn. Khi Minh gặp một vấn đề, xe hỏng và các chi phí phát sinh khác, nó chỉ là một sự bất tiện mà thôi. Và ngược lại thì Đức nếu gặp một vấn đề tương tự, nó sẽ trở thành một cuộc khủng hoảng đối với anh ta. Rất nhiều người ngoài kia kiếm tiền rất ổn, làm việc chăm chỉ nhiều năm, nhưng đến một thời điểm nào đó vẫn không thể giải thích tại sao tiền của mình đã đi đâu hết rồi. Và bây giờ thì bạn đã biết rồi đó. Điều này sẽ không đến từ thiếu cơ hội, mà từ những lựa chọn nhỏ nhặt lặp đi lặp lại mỗi ngày của bạn. Và tôi xin nhắc lại là những người làm được điều này họ không có một thông tin đặc biệt gì cả. Họ không thông minh hơn, họ chỉ kiên trì đủ lâu với những điều đơn giản trong đủ lâu. Thói quen không phải là mục tiêu cuối cùng. Thứ chúng ta đang muốn tạo ra là khoảng cách giữa thu nhập và chi tiêu của bạn, sự tự do và lựa chọn, khả năng nói không và quyền dừng lại khi bạn cần. Không phải một con số trong tài khoản mà là quyền kiểm soát cuộc sống của bạn mà. Và nó được xây từ những thứ rất nhỏ, một lệnh chuyển tiền tự động, một chiếc xe không nợ, một bữa ăn tự nấu ở nhà thay vì đi ăn thường xuyên bên ngoài, một quyết định chờ đợi trước khi mua thứ gì đó đắt tiền. Và bạn sẽ không cần làm hết 10 thói quen đó đâu. Chỉ cần bạn chọn một thói quen và bắt đầu ngay từ tuần này. Hiệu ứng tích lũy không cần hoàn hảo. Nó chỉ cần bạn ngừng chờ đợi thứ hay ho hơn mà thôi. Vì nó không tồn tại. Đây chính là cách đơn giản nhất và cũng hiệu quả nhất mà tôi muốn chia sẻ với bạn. Cảm ơn bạn đã xem video. Nếu muốn xem thêm, chỉ cần nhấp vào một trong hai video trên màn hình và xem tiếp nhé.